Chào mừng mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Chúng ta sẽ cùng đi sâu vào một trong những cơ chế an ninh cổ đại khét tiếng và rùng rợn nhất từng được ghi nhận ở vùng đồng bằng sông Hồng và Hoa Nam. Đây hoàn toàn không phải là chuyện ma kể lúc nửa đêm đâu nha. Nó thực chất là một sự kết hợp vô cùng lạnh lùng giữa sinh học, tâm lý học và những bí thuật tăm tối, tất cả chỉ để tạo ra một hệ thống bảo vệ kho báu mãi mãi. Để bắt đầu, mọi người hãy thử nghĩ về câu hỏi này xem, một người có thể đi xa đến đâu để bảo vệ khối tài sản của mình đến muôn đời? Khi bị dồn vào chân tường, đối mặt với nguy cơ mất trắng gia sản, giới tinh hoa và trọc phú thời xưa đã chọn một giải pháp cực đoan đến mức khó tin. Cách thức này không chỉ tàn nhẫn, mà nó thực sự đã vượt ra ngoài mọi ranh giới đạo đức của con người. Vấn đề an ninh thời cổ đại. Chúng ta cùng xem bối cảnh lúc bấy giờ như thế nào nhé. Để hiểu tại sao hỏi làm vậy, chúng ta phải nhìn vào thực tế địa chính trị. Đồng bằng sông Hồng hay lĩnh Nam xưa kia vốn là những chiến trường liên miên. Nên để sinh tồn, giới nhà giàu chỉ có một cách là chôn giấu toàn bộ gia sản xuống lòng đất. Và những truyền thuyết dân gian hay ghi chép lịch sử trên màn hình này đã liên tục nhắc đến các thế lực siêu nhiên bảo vệ những kho báu đó. Đây không đơn thuần là tin đồn vô căn cứ đâu. Nó là những ghi chép chân thực về một phương thức cực kỳ tăm tối để đánh dấu lãnh thổ và giữ của bằng mọi giá. Và khái niệm cốt lõi ở đây chính là thần giữ của. Nó khác hoàn toàn với các nghi thức tuẫn táng mà chúng ta hay nghe ở Silla cổ đại hay nhà thường nhé. Ở những nơi đó, người sống bị chôn theo để bầu bạn hoặc phục vụ chủ nhân ở thế giới bên kia. Nhưng thần giữ của thì khác. Nó được thiết kế để làm một vũ khí tâm lý và tâm linh mang tính sát thương, một rào cản vĩnh viễn chống lại những kẻ trộm mộ. Tóm lại, nó không sinh ra để hầu hạ, mà là để săn lung. Vậy thì quá trình chế tạo một thần giữ của diễn ra như thế nào? Cùng đi vào chi tiết ngay sau đây. Quy trình tạo ra một linh hồn oán hận này, nó mang tính toán học và lạnh lùng đến mức ám ảnh. Mọi thứ bắt đầu từ khâu tuyển chọn nạn nhân, và không có gì là ngẫu nhiên ở đây cả. Nạn nhân luôn là các bé gái hoặc thiếu nữ từ 9 đến 19 tuổi. Tại sao lại như vậy? Theo huyền học cổ xưa, những cô gái đồng trinh mang trong mình nguồn năng lượng âm cực kỳ cố đặc, thuần khiết và một sức sống rất mãnh liệt. Trước khi bị đem đi yểm bùa, họ sẽ bị cô lập hoàn toàn, tắm rửa bằng dầu thơm và chỉ được ăn chay. Sự tôn kính giả tạo này thực chất chỉ là một đòn tâm lý để mài giũa tinh thần của nạn nhân trước khi bước vào nghi thức chính. Khâu hành quyết sau đó diễn ra như một cỗ máy đã được lập trình sẵn. Đầu tiên là thanh tẩy và cô lập như chúng ta vừa nói. Tiếp theo, thầy phù thủy sẽ dùng một loại thuốc gây tê cổ đại. Nạn nhân lúc này hoàn toàn tê liệt, không thể cử động hay là hét, nhưng trí óc thì vẫn hoàn toàn tỉnh táo. Sau đó, họ bị đưa vào quan tài, hạ xuống hầm đá dấu vàng và bị niêm phong trong bóng tối tuyệt đối. Và bước cuối cùng cũng là cực hình tâm lý đáng sợ nhất, đó là nạn nhân bị ép uống nước sâm qua một chiếc lỗ nhỏ giọt trong suốt 100 ngày liên tục. Động cơ nhân sâm, chắc hẳn mọi người đã thắc mắc tại sao lại là nhân sâm đúng không? Bằng này sẽ cho chúng ta thấy cách người xưa vũ khí hóa sinh học một loại dược liệu quý giá như thế nào. Thay vì dùng để cứu người, nhân sâm lại được dùng để kéo dài sự sống và cả sự đau đớn. Hàm lượng saponin dồi dào trong sâm kích thích hệ thần kinh trung ương, khiến nạn nhân không thể nào ngủ được và phải cảm nhận trọn vẹn nỗi kinh hoàng trong bóng tối. Tính thích ứng và phục hồi của sâm giúp họ không bị chết yểu do sốc tim. Hơn nữa, nó còn giúp duy trì độ ẩm, giúp cơ thể cầm cự trước tình trạng mất nước. Nói cách khác, sâm ở đây biến nạn nhân thành một cỗ máy phải gánh chịu cực hình. Mọi người hãy đặc biệt chú ý đến con số 100 này nhé. Về mặt sinh lý, cầm cự 100 ngày mà không có thức ăn đặc thực sự là một giới hạn vô cùng khủng khiếp. Nhưng về mặt tâm linh, đây là một ngưỡng cửa bắt buộc. Trong tín ngưỡng dân gian và Phật giáo, ngày thứ 100 sau khi chết là thời điểm linh hồn chuyển giao. Việc giữ cho nạn nhân thoi thóp trong đúng 100 ngày là một sự căn chỉnh hoàn hảo nhằm phong ấn linh hồn đó vào lòng đất, vĩnh viễn biến họ thành một hồn ma oán hận mắc kẹt lại với kho báu. Vậy mục đích cuối cùng của toàn bộ sự đầy đọa thể xác này là gì? Đó chính là việc chế tạo ra một trạng thái tâm lý hoàn hảo nhất cho việc giữ của. Các thầy phù thủy muốn nạn nhân phải chìm sâu trong nỗi oan ức tột độ và sự hận thù không thể nào hóa giải. Chính sự uất hận đó sẽ lập trình cho linh hồn tàn sát bất kỳ kẻ nào dám chạm vào kho báu mà không biết câu thần chú của người chú thực sự. Và những câu chuyện này không chỉ nằm trên giấy. Hãy cùng xem những dấu tích bất thường ở núi Bạch Tuyết. Những truyền thuyết này thực chất có liên hệ trực tiếp với các hiện tượng có thật được ghi nhận tại hầm mộ Văn Côn, núi Bạch Tuyết, Hà Nội. Người dân địa phương đã báo cáo về những hiện tượng siêu thực rất cụ thể. Đầu tiên là một mùi nước mắm cực kỳ nồng nặc bốc ra từ các khe đá vào khoảng 4 giờ chiều, dấu hiệu của các vật chất đang phân hủy kẹt dưới hầm sâu. Rồi thì hình ảnh cây si trồng đâm rẽ bám chặt vào khối đá, gắn liền với biểu tượng người thanh niên tuyệt vọng muốn cứu cô gái. Đáng sợ hơn cả là những kẻ hám của từng đào bới khu vực này đều gặp kết cục bi thảm, từ suy kiệt kinh tế đến điên loạn hay bạo bệnh. Thậm chí còn có vô số lời kể về việc nhìn thấy chăn khổng lồ, gà vàng hay cóc bạc xuất hiện xung quanh nữa. Cũng chính vì áp lực tâm lý quá khủng khiếp đó mà ngày nay bất kỳ ai muốn tiếp cận những khu vực này đều phải thực hiện nghi thức hóa giải. Đây là những nghi lễ khá phức tạp, dùng tỏi, muối và đặc biệt là cúng nước sâm.
Cúng nước sâm ở đây giống như một cách để xoa dịu lại nỗi đau 100 ngày mà cô gái đã phải chịu đựng. Nghi thức này về cơ bản là để thừa nhận tính nhân văn, xót thương cho bất hạnh của nạn nhân và mong linh hồn họ được cởi bỏ oan khuất để siêu thoát. Máu và thủy ngân, hai hệ thống an ninh này có gì tương quan với nhau? Hãy thử làm một phép so sánh thú vị nhé. Chúng ta thấy hai cách tiếp cận hoàn toàn khác nhau của giới quyền lực thời xưa. Một bên là thần giữ của, dùng biện pháp răn đe tâm lý, siêu hình, dựa trên một linh hồn người chứa đầy thù hận. Bên kia là lăng mộ Tần Thủy Hoàng ở Trung Quốc, một biện pháp phòng vệ thuần túy vật lý và hóa học, sử dụng các dòng sông thủy ngân lòng kịch độc được bơm bằng hệ thống cơ khí. Cả hai đều nhằm một mục đích, nhưng một bên là nỗi kinh hoàng của linh hồn bị giam cầm, đối đầu trực diện với bên kia là làn xương độc thần kinh vô hình. Và phải công nhận rằng, cả hai hệ thống này đều là những cỗ máy giết người được tính toán cực kỳ kỹ lưỡng. Mọi người có biết không, tại lăng mộ Tần Thủy Hoàng, đất bề mặt có nồng độ thủy ngân cao gấp 280 lần mức bình thường. Bất cứ ai phá vỡ niêm phong sẽ bị màn xương độc này bóp nghẹt mạng sống và phá hủy hệ thần kinh ngay lập tức. Cảm giác điên loạn do trúng độc thủy ngân này thực ra rất giống với sự điên loạn mà người ta hay gán cho những lời nguyền tâm linh. Nhưng, thật may mắn, sự ảnh hưởng ngày càng sâu rộng của Phật giáo với triết lý nhân quả đã dần dần chấm dứt kỷ nguyên của máu và những vụ chôn sống man dợ này. Sự chuyển giao vĩ đại từ máu sang đá được thể hiện rất rõ ở các lăng tẩm hoàng gia triều Nguyễn tại Huế. Các vị vua không còn dùng những linh hồn hoảng loạn nữa, mà thay vào đó, họ duy trì di sản bằng dàn tượng quan lại, chiến binh và linh thú bằng đá tuyệt đẹp. Trọng tâm lúc này chuyển sang phong thủy, tìm kiếm sự trường tồn bằng cách hòa hợp với năng lượng tự nhiên, thay vì tạo ra những bóng ma uất hận. Để khép lại bài phân tích hôm nay, có một nhận định rất đáng để chúng ta cùng suy ngẫm thế này. Thần dữ của không chỉ là một bóng ma của quá khứ, mà còn là một lời nhắc nhở về những ranh giới tăm tối nhất mà con người sẵn sàng vượt qua để bảo vệ di sản vật chất của mình. Hệ thống an ninh man dợ đó tuy đã lùi vào dĩ vãng, nhưng nó vẫn để lại một câu hỏi thực sự ám ảnh. Rốt cuộc, cái giá thực sự, đầy máu và đọa đầy của việc mong muốn sở hữu sự giàu có vĩnh hằng là gì? Nó cho chúng ta thấy những góc khuất đáng sợ nhất trong tâm lý con người trước lòng tham và nỗi sợ hãi. Hy vọng bài phân tích này đã mang lại cho mọi người những góc nhìn thật sự thú vị. Hẹn gặp lại trong các chủ đề tiếp theo.